Đức Pháp Vương đã xong cái phần tự quán đảnh và tự chuẩn bị. Và bây giờ thì Đức Pháp Vương sẽ chuẩn bị ban quán đảnh cho chúng ta. Các đạo hữu chúng ta hãy chuẩn bị sẵn sàng để thọ nhận quán đảnh từ Đức Pháp Vương. Jom den de bando jizem balan jaza lom banza zato samaya mano balaya banza zato deno ba de do me bawa zuba gaya me bawa norado me bawa zuba gaya me bawa zawa zede me bayan zawa gama zaza me zada jireya guru Aho Bhagave Zawa Dada Gada Baza Mame Manza Baze Bawa Ma Zamaya Zado Baza Zado Zamaya Mano Balaya Baza Zado Deno Ba Deda Dedo Me Bawa Zuba Gaya Me Bawa Norado Me Bawa Zuba Gaya Me Bawa Zawa Zede Me Baya Zawa Gama Zaza Siddha Jireya Guru Ha Bhagave Zawa Dada Gada Baza Mame Manza Baze Bawa Ma Zamaya Zado Baza Zado Zamaya Mano Balaya Baza Zado Den Deda Dedo Me Bawa Zuba Gaya Me Bawa Norado Me Bawa Zuba Gaya Me Bawa Zawa Zede Me Baya Zawa Gama Zaza Me Siddha Jireya Guru Bhagave Zawa Dada Gada Baza Mame Manza Baze Bawa Ma Zamaya Zado Baza Zado Zamaya Mano Balaya Baza Zado Deno Ba Deda Dedo Me Bawa Zuba Gaya Me Bawa Norado Me Bawa Zuba Gaya Me Bawa Zawa Zede Me Baya Zawa Gama Zaza Me Siddha Jireya Guru Bhagave Zawa Dada Gada Baza Mame Manza Baze Bawa Ma Zamaya Zado Ingewa De Nyodo Dando Je Zamba Rojo Ne Roa Je Yamale Te Zala Ge Barajo. Good morning, everyone. Xin chào We tất are cả going quý to vị đạo do hữu. the Red Tara initiation today. Buổi sáng ngày hôm nay chúng ta sẽ ban quán đảnh Hồng Tara. The most important part of the NE practice is the Điều quan right trọng nhất của bất motivation for the sake cứ of all cái pháp sentient thực hành beings that nào we là are going chúng to ta khởi receive phát cái động this cơ thanh tịnh vì lợi initiation. lạc của tất cả các chúng sinh nhân tình trước khi mà chúng ta thọ nhận quán đảnh. To generate this motivation is very important này đều là rất là quan because trọng. this is the fuel which will help you to practice and also to motivate you. Để thúc đẩy chúng ta Without thực hành. this kind of motivation, Nếu như mà không có then cái it's động cơ very này difficult to thì rất là khó khăn practice. Even để with the có thể thực practice, hành. you can read the words, you can understand the Chúng words, ta but sẽ khó có to thể hiểu được grasp the cái full meaning of kinh these văn, cái practices, lời lẽ của it is cái very pháp thực hành essential này. Và điều rất là to quan trọng understand là để hiểu the meaning and ý also nghĩa why you are doing và this tại sao chúng ta lại practices. thực hành cái pháp thực hành Once này. you understand that, Khi mà chúng ta đã then hiểu điều đó, you can come to the how chúng ta to có do thể this sadhana, thực hành như thế how nào long should we do this, cái nghi quỹ này and và what kind tất of cả practices những cái one nội should dung do. khác. So, Do vậy, one of the main một practices trong những cái that pháp thực hành to chính enable for you để giúp cho to chúng ta generate this kind of có thể motivation phát khởi is động cơ bồ đề tâm. Đấy là suffering, because đấy là cái khổ đau của all chúng the sinh. masters Bởi vì tất cả các bậc đạo sư do teaching, they always start with ban giáo suffering. pháp đều bắt đầu bằng Because we nói do về khổ not đau. understand the Bởi suffering, vì we nếu mà only chúng know ta a few không things hiểu here khổ and đau, there, and then we chúng ta consider biết một that chút is nọ chút suffering. kia. But if you try to Nhưng understand mà the chúng full ta scope cố of gắng suffering, hiểu the tất cả cái things phạm vi của khổ đau, which we already những cái thứ mà chúng ta đã recognize as nhận suffering, thức được those cái are về easy khổ to đau thì chúng understand. ta sẽ dễ But dàng then hiểu you will được realize và if chúng ta sẽ you nhận ra go được into details, then you will khi mà also chúng ta đi realize vào chi the tiết things which we những considered thứ mà happiness chúng in ta được this xem là hạnh samsara phúc or in ở worldly trong life, luân hồi those hoặc là are trong cái also thế gian này thì thực chất cũng happiness, là but về mặt bề ngoài suffering nó là disguised as a happiness. nó là hạnh So phúc these nhưng are mà thực ra nó là also khổ đau gọi basically là che you giấu will ẩn see that giấu dưới nothing dạng part hạnh of phúc.
Như vậy nothing chúng ta is có thể in thấy this rằng là samsara chẳng có gì ở trên trong cái cõi luân true hồi này happiness. It's là thực all sự là hạnh phúc, basically suffering, but in mà a cơ bản different nó là hạnh phúc forms and nhưng mà shapes. nó So được then some hóa people trang may hay là được ngụy trang dưới các realize cái these màu are sắc hình happiness, tướng but khác some nhau, có vẻ như recognize là it hạnh as phúc suffering. nhưng thực So ra nó là khổ đau. that is very essential Đây to là một điều understand, rất là and then that is chốt để chúng ta cần phải hiểu. our Tại sao masters các bậc are đạo always sư luôn talking luôn about nói suffering, về and khổ trying to đau, remind us. luôn luôn cố gắng nhắc nhở We chúng may not ta. understand that. Chúng ta That's có why thể we không hiểu think điều này sometimes, oh, why are và they chúng ta always có thể talking nghĩ about rằng là tại suffering? Because sao we have heard of các bậc suffering đạo so sư many lại times. chuyên nói về Now khổ we đau như still have vậy, to again listen to the và suffering again, chúng because ta we cứ are phải already lắng nghe going lặp đi through lặp lại những already câu nói về so khổ much of đau, this already. But that is because we do not bởi vì chúng understand the ta full không scope hiểu of suffering and đầy đủ full bản chất của details khổ of đau, chi the tiết của khổ suffering. đau. So once you understand that, Khi mà chúng then ta you hiểu được can điều đó really thì chúng ta thực how to sự say understand the full scope of hiểu được cái these phạm vi đầy teachings đủ and của practices. giáo pháp và pháp thực hành này. And also to do motivation for the sake of all sentient beings is also very important, because that's how we are generating universal compassion, great compassion, without any egos or without any selfish thoughts. Because if you are doing it for yourself, for your family, for your loved ones, then you are creating a barrier between the sentient beings, all the sentient beings and yourself, or your loved ones. So that is also not good. So every journey, every part from your practice is going to keep you as small as possible. So that's why we are always there is no part where it says, oh, this is for you or your family or your loved ones. From the beginning till the end, it's always going to be for all sentient beings. This is essential. This is to remember that. There are many, of course, benefits, but one of them is to keep your ego and to keep your selfish thoughts on a minimum basis. Thì nó sẽ không có được những lợi lạc đó. So we'll do a short meditation. Bây giờ thì chúng ta sẽ thực hành thiền ngắn. We'll try to keep our mind on an object, preferably on a holy object like a stupa, temple, monastery, the master, deities, any holy object we will do. If you cannot do that, then you can keep your mind on basically any object like your house, your car, your family, or a tree, mountain, anything you want. If you cannot do that, then you can keep your mind on your breathing. You don't have to do anything special or anything. You just try to concentrate on your breathing. As you breathe in, you just notice that I'm breathing in. If you keep your breath inside, then you notice that it's inside. And then as you breathe out, then you realize that you're breathing out. If you want to do a little bit more elaborate, then as you breathe in, you can visualize or imagine that you are breathing in all the goodness, all the energy, all the power, all the goodness of this universe you are breathing in. Và chúng ta hít vào bên trong cơ thể của chúng ta. Keep your breath inside, you realize that you have keeping all this goodness, you are keeping it inside. And as you breathe out, you visualize that all the negative things in your life or your emotions, you are breathing it out. So đều được đẩy ra bên ngoài theo hơi thở của chúng ta và chúng ta tịnh hóa cơ thể của mình. Và bây giờ thì chúng ta thiền ngắn.
nhâm bê sâm chen tham chi kê thun tong to cha lan la ma chi pa yang da ban zo bê sang chi ki ko pa rin po che chi ne jang tong ye par cha ti che to chen na sam mo sen la ten su chen to nyam so la wa ji wa nyam ba sam ba chang chu ki chu to to ye pa sa tam ne sim pra na ra shu te la de ju go man to ye ba le ju de rin po che nam ne la ye nam jo sam ji mi ja ba sum ba na pa ye je lo ben so so to nyam so je Jendas dube shojudo dube dubla guna dube jazana denje chimune jume idam jeba jendas jang jiso nawa dube gausa papa yen tela dambo jizun druma jiso nawa duba la lobin je jiba ba tam je drubne tajara nam je ngoga to jiba la mendra bo so deba je yonso tabra jawa dumo mai be so deba na ngondo drogobe Loben la la be la da ta mi de nyam be je so na so mo shwe yondo mi de men da jin bu wa ra ju ban za bo me a je yong zo da ba wan je ze je zo je ban za le ge a je za re go yo ge go zo No balanje jan damenye ma dawa la dami banjo bazon zoba mazan me ba denye de zon sanje damje ye o zome bande la ma dam Shangane jena zomo juve yondo yo do je do do je do jene jinje lo do con hoàn thành cõi Phật và dâng cúng nguyện hết thảy chúng sinh thọ hưởng cõi tịnh độ này. me do do re ra le je nyen de jem sang ye jen do me de bo wa yen do ge nam da jin do ju bo ra jo Tada Mendrabu Nemitoda Jatamojan Soa Deba Diji Dijale Zumze. Now, after the mandala offering, it's a common request, then it's a purification prayer, and then uncommon request. So, the first one is the common request. So, repeat after me these lines. Tusum Sanje, Tamje Da, Label Hai, Ngoni, Pande Lame, Gadinji, Dala Jena, Zadoso, Tusum Sanje, Tamje Da, Labelai, Ngoni, Pande Lame, Gadinji, Dala Jena, Zadoso, Dusum Sanje, Tamje Da, Labelai, Ngoni, Pande Lame, Gadinji, Dala Jena, Zadoso. She saw the Najida Bello in Alamadan Jume, Juzo, Malasan, Juzo, Sojigo, Timbo, the Washington Budget, and Janga, the Dome, Balasa, the Washa Balasuba. Yala Dumba Jonya Bagona, Dijin, the Jan, some Renji, those on show. So you have 7 for prayers. Chúng ta sẽ thực hành cái phần cầu nguyện với nhanh. Zum lan ta jan je di ban tam je so so sha do ge la je ra zang je jang jo yi ge zo zang je je da zo jo la jang jo ba do ja zo je ra je de ne ra do je jang jo zang ne je ba ra jang jo jo ge zang ne je ge ne zang je tam je da ge do ne jang jo je jo yon je bra je do la ben je zang je do ba ra jo ngen jo zong la da ja je de ba dam je zo zo ja do ge la je Sang je jang jo yi ge zo sang je je dang zo jo la jang jo ba do ja zo je ra je de ne ra do je jang jo zam ne je ba ra je jang jo je ge zam ne je ge ne zam je dam je da ge do do
con thỉnh mời tất cả chúng sinh làm tượng khách. Con sẽ thực hành Bồ Tát hạnh thủ thắng lục độ ba la mật. Con nguyện hồi hướng mọi công đức vì lợi lạc của tất cả chúng sinh. Con nguyện quy y tam bảo, sám hối mọi ác nghiệp. Con nguyện tùy hỷ tất cả thiện hạnh của chúng sinh. Con nguyện khi khắc giác tâm của Phật nơi tâm mình, Bồ đề tâm khuyến cánh. Con nguyện quy y Phật pháp tăng đến khi giác ngộ. Con nguyện trưởng dưỡng tâm Bồ đề để tự lợi lợi tha. Bồ đề tâm nguyện với Bồ đề tâm thủ thắng, Bồ đề tâm hạnh. Con thỉnh mời tất cả chúng sinh làm tượng khách. Con sẽ thực hành Bồ Tát hạnh thủ thắng lục độ ba la mật. Con nguyện hồi hướng mọi công đức vì lợi lạc của tất cả chúng sinh. Rola benje zanje ru barajo. Jeju dabar jene tumu mai beso de ba de jinde yang le sum ze so now the uncommon request please repeat of me these lines. Tu sum sanje tham je ji ngo lama dambe dala drama marme kusung tu gi je so nawa za do so tu sum sanje tham je ji ngo Lama Tambe, Dala, Drama Marme, Kusung Tugi, Jesu Nawa, Zado So, Tusum Sanje, Tamje Gingo, Lama Tambe, Dala, Drama Marme, Kusung Tugi, Jesu Nawa, Zado So. So now after here is the preliminary part of the initiation. Now for the main part of the initiation. Bana bima mabala da mabading do barama bri mabazama tele so de pabu jisum je tum jegi jizuma ko bana ko zu de yo bala jama tem ju bala jar jar nam jisu de ma ko do ma bima raga da ma sha je chani jinso de ma sha be ja jo yimbe barama be sem be sha ba zem ba lo juro lombe na zu dan dem be ta jin rabdo ba mo chalo je shab sem be ji mo dong ge shu ba yimbo je na taran zo ge na so so je sem ba be tem ko ro wa the rom go bodum ba mo to ga the rom go bodum go bodum ba mo to ga bo to ga ji now for the main part of the initiation when the Guru says Om Soba Shuddha Sa Dhamma Soba Shuddha Han, everything dissolves into the emptiness, and out of the emptiness the letter Pam appears. From the letter Pam is red lotus comes out. On top of that is the letter A. From there the white moon comes out, moon disk comes out. Sorry, red moon comes out. And on top of that is the Upala flower, red color Upala flower. On the middle of the Upala flower is letter Shi, which is the seed letter of the red Tara. Light rays issues out, goes to all the 10 directions and serves all the Buddhas and Bodhisattvas. And also goes to all the sentient beings and helps all the sentient beings. The light comes back to letter Shi and dissolve into the letter Shi. Now out of the letter Shi, you have to visualize yourself in a form of red Tara. One face, two hands. Right hand is holding a curved knife, and left hand is holding a rope made with a Upala flower. You are in a very youthful form, like 16 year old. Two legs are in a lotus position, adorned with all the jewelries and also multicolored robe. On the forehead is the white letter Om, on the throat is red letter A, on the heart is blue letter Hum, and also the seed letter is there also, which is the letter Shi.
And after that, the light rays issues out from the Guru's heart. You have to remember that the Guru is also in the form of chúng ta quan tưởng đạo sư của chúng ta cũng trong thân form tướng của of Đức Guru Hồng Độ Mẫu Tara. it is red Tara. Goes to all the directions. Light rays all goes to all the directions. Tim của đạo sư xuất chiếu ra khắp mười touches phương all the Buddhas and Bodhisattvas their và heart. cúng dường tới tất cả các chư Phật chư Bồ Tát và chạm tới tim blessing. tâm của chư Phật chư Bồ Tát trong mười phương và nhận được sự gia hộ gia trì của chư Phật chư Bồ Tát trong mười phương. Red Và Tara, sau many khi red taras, được sự gia trì của chư Phật chư Bồ Tát and trong all mười these phương, thì red ánh sáng taras are đó now quay trở lại dissolving into trong oneself. thân tướng của Đức Hồng Độ Mẫu Tara và hòa tan vào thân của chúng ta. Chúng ta cần phải quán This way you have received the red taras body blessing. All the negativities which you have accumulated through your body is now purified, and now your body is as pure and as powerful as the red taras. giống như là thân thể của Đức Jesus Hồng de Độ belonging Mẫu to Tara. Lobang Yutuga Sabangaran Jabalangaran Yabaja Lobang Shana de Kirano Gesha Jutuga Sabin Tarakwa Mibajan Village Tomajan and Adi Jendel Sum now for the Bây giờ thì đến cái phần blessing. gia trì khẩu. The Guru has a letter Đạo She, sư có một chủng từ She, the seed letter She in chủng his từ She heart. ở You nơi also tâm have của the seed đạo letter sư She. của You are đạo in the sư. form of red Bản Tara. thân The chúng Guru ta is trong also thân in the tướng form của of Đức red Hồng Độ Tara. Mẫu Tara cũng có một chủng từ She ở nơi tâm của chúng ta. Now Guru's letter, the seed Bây letter giờ She has the chủng từ She của đạo red Tara sư mantra. có dòng minh chú Tara Hồng Độ Mẫu Tara quay xung quanh. Om Tara to Tara center She Soha. Dòng minh chú quay xung quanh chủng từ She theo một chiều kim đồng through the hồ. power of your Và devotion thông and qua your cái lòng prayers, sùng bộ another của set chúng of ta mantras và comes sự cầu out. nguyện của chúng ta, And then dòng minh through chú the đi Guru ra mouth khỏi miệng into của your đạo mouth sư and và đi goes vào miệng around của the chúng letter ta She và in đi vào your tâm của heart. chúng ta và So đi this is xung like quanh, coming out, keep coming đi out, xung quanh one after another. chủng từ She ở nơi tâm của chúng ta, So dòng with minh this chú liên tục đi ra visualization, từ repeat miệng the của đạo mantra sư. 3 times Bây giờ with chúng me. ta lặp lại câu minh chú theo đạo sư Om ta Tare, là Tutare, Sentara, Shisoha. Om Tare, Tutare, Sentara, Shisoha. Om Tare, Tutare, Sentara, Shisoha. So the first time you recite the mantra is to khi chúng ta tụng lần đầu tiên câu bless minh your chú mantra thì continuum. chúng Second ta one gia is to trì cho make the dòng tâm thức của mantra chúng ta. and yourself Sau into đó one. thì And the chúng ta third hợp one is nhất to tâm của chúng ta với establish dòng the minh chú là mantra một. into your Và mental tiếp theo là continuum. chúng With this, ta ổn định, after xác receiving the thực mantra cái blessing, minh chú ở with trong dòng tâm rejoice thức that của you chúng have ta. received the mantra Và chúng blessing. ta cần phải While hoan hỉ là offering chúng ta đã flower, nhận or được you can visualize câu your minh chú offering này và flower. chúng ta Repeat out to me hoan these hỉ, lines. chúng ta Trong cúng đen dường đa hoa. ghê, Chúng ta lặp lại theo lời xuống đạo la sư. ghê, trong đen đa la, chính dì lộm, trong đen đa ghê, xuống la ghê, trong đen đa la, chính dì lộm, trong đen đa ghê, xuống la ghê, trong đen đa la, chính dì lộm. Now the flower that which you offered Chúng ta is đã cúng blessed and dường hoa offered đến back đạo to you. sư và bây giờ đạo sư gia trì hoa và đạo sư lại tung hoa ngược trở lại cho chúng ta, ban sự gia trì cho chúng ta. Jumnandila Zarajindi Langoanza, Songajingo, Jumnandila Zarajindi Langoanza, Songajingo, Tushu Temperaza, Dozo, Dojolomegila, Drumajan, Marme Sangaki, Maluba, Jubara Juro, Tamjo, Lungu, Sonjamado, Drama, Mamaido, Sonyan Bedij, and now here is where you promise to keep Red Tara as your deity until Israel is rich. So you are what you are repeating after me in Tibetan is you are calling out to the Guru. You are saying my name, so and so. And you add your name here, and then we are saying from now on until enlightenment is reached, I will keep Red Tara as my deity. Con luôn coi Hồng Độ Mẫu Tara là bộ tôn của con. Chúng ta hãy lặp lại theo lời thầy. Gonsuso, Da Ming, Shejive, Tudane Sonde, Chise Chanju, Ningbola, Chijipado, Jomamamo, Idam Jilhar, Sungaradio, Loben, Gonsuso, Da Ming, Shejive, Tudane Sonde, Chise Chanju, Ningbola, Chijipado, Jomamamo, Idam Jilhar, Sungaradio, Loben, Gonsuso, Da Ming, Shejive, Tudane Sonde,
Chise Chanju, Ningbola, Chiji Pado, Drama Mamo, Yiram Jilar, Sumaraji, Jadaraje, Ramon Sunga Jungagon, Sabati, the change of Bajanga, Ramon Son, the Banya Chinjalan, the Mebaraj. Through this way, you have received the red Tara's voice blessing. All the negative deeds which you have accumulated through your voice is now purified. Now your voice is as pure and as powerful as the red Tara's voice, and also now you are entitled to chant the red Tara's voice. Drama Mama good has always said about the Tugana Janga Jina and the Juban to the Tugia, she, the Yemid that you may barge, and Havana Rashima, Merona Gazuni, the Bola, Jigate, and Akona, in the budget, and all the Janila, with the Zujan budget, the Tuga Sabin, Sabin, the Jiraja, the Tanangola, and Java, the Juban, the Zuzina, the Bishop of Janashim, Bedonia, Zuri, the Dawn, got the Vajula, Juban budget, the Jones, and Yambaranjo, Barashu. Now for the blessing or initiation. Light rays issues out from the Guru's heart and touches the red Tara in front of you. There's another red Tara you have to visualize in front of you and invokes their blessing. And from the red Tara in front of you, from their heart, the essence of their blessing. Tất cả cốt tủy, tinh túy của sự gia trì. Many red taras comes out the size of a thumb, Hồng Độ Mẫu Tara nhỏ and all these now red taras are dissolving into your body and finally dissolving into the letter Shi which you have in your heart. And after that visualization, now yourself in a red tara form, slowly dissolving from the surroundings, like from down upwards. Vào bên trong, thu nhỏ lại. And they're dissolving into the letter Shi which you in your heart. Và sau đó thì hòa and tan now vào that chủng từ letter Shi Shi ở also nơi tâm của becomes chúng smaller ta. and smaller, Và chủng từ Shi ngày finally càng dissolve into the nhỏ emptiness. hơn. Và cuối cùng thì hòa tan vào tánh không rỗng rang. So when you see that this letter Shi becomes smaller and smaller, dissolve into emptiness, what you learn from that or what you take from that is that just like the letter Shi dissolve into the emptiness, all the phenomena of this also the true nature of all the phenomena is also empty. So you should be doing meditation or practice on the emptiness. So now, as I was trying to tell you yesterday, that the main thing is basically when you go into detail. So anything you see, when you go to detail, for example, when you magnify things, when you magnify things, it totally looks different. When you try to see more detail inside, then everything is even the smoothest of the smoothest surface that you with what you can see with your naked eyes. When you magnify these things, then it looks so rough and so like up and down, up and down. So when you go into detail, then you will see a whole different view of the object. So similarly, all the sufferings or so-called suffering or what you identify as suffering, when you try to dissect them, when you try to understand them, then you will find that it doesn't exist. So one of the main trick is to basically dissect, ask questions about yourself, whether if you are angry, so why am I angry? If you are disappointed, why am I disappointed? All these things. We try to find out I'm okay, but because somebody or something happened, that's why I'm sad or angry or whatever. We try to find excuse to be angry, but anger and all this basically is a non-existence. Is because you could not understand the situation, so that's why we are getting angry and basically all these emotions are coming up because of that. So
when you go to details, khi mà then chúng ta đi vào one chi cannot tiết, find anything. chúng ta So sẽ for không tìm thấy cái example, gì cả. when Ví I dụ, was studying, khi mà chúng ta nghiên because cứu, we were trying to study chúng ta cố gắng nghiên cứu time, thời gian, it's easy to rất understand là that dễ dàng the để có thể past does hiểu not quá exist khứ không tồn because it's tại, already finished. bởi vì nó đã kết thúc rồi. Future does not exist Tương lai không tồn because tại, it's yet to come. bởi vì nó chưa xảy But when ra. they say present does Nhưng not mà khi exist, mà chúng ta nói that hiện was tại a không big, tồn tại, that was quite a confusing for me có because một what do điều you mean rất là by dễ, present? rất I là am khó hiểu here được chúng and I tôi, can feel bởi it. vì I tôi am đang ở breathing. đây, tôi đang I'm thở, going through tôi the đang ở present đây. right now. Tại That sao was như very vậy? difficult for me. Rất là khó cho But tôi có then, thể hiểu được. how I understood Nhưng mà is khi that mà tôi hiểu rằng if anything exists nếu or như bất cứ một cái it gì has tồn to have tại a beginning thì and nó an vẫn end. phải có một cái sự khởi đầu Like và một for sự kết example, thúc. if I say Nếu như mà that tôi nói rằng 2027 does not exist, okay, 2027 không tồn tại, it hasn't thì come điều đấy yet. thì cũng có thể chấp nhận được bởi vì nó chưa 2025 xảy does not ra. exist, okay, it's 2025 finished. không So còn tồn it's tại all bởi vì does nó not đã kết exist. thúc rồi, nó không còn tồn If I tại say nữa. 2026 does Nhưng not mà chúng ta exist, nói rằng là 2026 không tồn we tại. are in 2026. Chúng ta đang ở trong năm 2026 But mà. then here Ở we đây, dissect. khi mà chúng ta phân tích nó, 2026, yes, 12 months. 2026 có 12 tháng. Then we go, how do you say, right now is Bây giờ thì March, right? bây giờ là tháng 3. March. If I say, okay, March, we are in March. Là chúng ta đang ở But tháng then 3. when you again dissect, then Khi mà chúng into ta a phân tích month, tiếp, into week, chúng ta week chia into day, chia 24 tháng hours, ra thành tuần, 24 hours tuần ra to 1 thành hour, ngày, ngày ra thành giờ, 1 hour into 1 minute, 24 1 giờ một minute ngày into 1 và second, 1 giờ thì có 60 1 phút, 1 second phút thì có into 60 giây, millisecond, 1 giây 1 thì lại có second các cái into tiểu giây microsecond. và có các Then tiểu giây as thì you lại go có các deeper and vi tiểu deeper, giây. Và khi mà chúng ta then đi you vào see, sâu then hơn you như will vậy, see that it chúng does ta not sẽ thấy exist rằng because nó there is no, không tồn you tại. cannot Bởi vì how to say, identify now. chúng ta không thể xác định được bây giờ. Because everything Bởi vì mọi has, thứ how to say, beginning and end. So có mọi thứ đều phải có sự khởi đầu if you và sự kết exist, thúc. for example, 1 Nếu như mà year, chúng ta tồn tại 1 một month, năm, 1 1 tháng, minute, 1 1 phút, hour, sorry, 1 1 giờ, hour, 1 minute, 1 giờ, 1 1 phút, second, 1 1 giây, millisecond, 1 một tiểu microsecond. giây, một As phi you go tiểu giây. deeper and deeper, Khi mà chúng ta it's đi like this. sâu hơn như vậy, It's literally like this. nó giống như So là một cái if you phễu try ngược. to Và chúng ta pinpoint muốn chỉ at tay now and bây present, giờ hiện then tại as là you, lúc you know, nào. as you're going 1 month, 1 year, Chúng ta đi 1 từ minute, 1 1 tháng, 1 1 second, tuần, 1 1 microsecond, ngày, then as you 1 go giờ, deeper and 1 deeper, phút then và what chúng ta you đi find? sâu hơn. Vậy thì chúng ta thấy ở đâu? Chúng ta chẳng thấy gì There is cả. no, I'd say, there's not a single moment where you Không có can một cái say khoảnh this khắc is đơn now. giản nào mà chúng ta có thể Because gọi là bây giờ. There is no now. Bởi vì But chẳng có this cái is gì gọi là how bây giờ cả. you will find when you go Và chúng dissect. ta khi mà chúng ta Right, phân if tích you như vậy, think without any, how to say, I mean, nếu như mà just chúng ta like this, suy you nghĩ, say, yes, now, or right now, bây giờ chúng ta you nói rằng, identify, bây giờ là bây giờ. you look at the watch and you say, Chúng ta this is nhìn vào now, đồng hồ và right? chúng ta nói bây This is giờ. now. But even now, Nhưng mà kể cả bây that giờ, is very, I think it's a very important, một điều rất là quan trọng, easy to understand. rất là dễ hiểu. But how many of you thought Vậy right bao nhiêu now chúng we ta are bây here? giờ right now, But bây giờ where is ngay right now? lúc này chúng ta đang ở đây. When is right now? Where Bây is giờ right khi now? nào So thì when là you go bây giờ, dissect, khi nào là ngay lúc when này, you go to details, khi mà chúng ta đi vào chi then tiết, it is you cannot identify chúng ta sẽ không now. thể xác định được bây giờ là If you lúc cannot nào. identify now, chúng ta không then thể xác where định được do I bây giờ. exist? I do Vậy not thì exist tồn in tại the ở đâu? past. Tôi I không do tồn not tại ở exist quá in the khứ, future. tôi không tồn tại I ở am tương lai, supposed to exist in the và present. tôi được cho rằng là But tồn tại where is hiện tại. present? How do Vậy you thì tồn tại identify ở đâu? present? If Vậy I chúng ta can't định nghĩa, find present, chúng ta tìm then how do hiện tại ở I, đâu? how Vậy do nếu you chúng say, ta không tìm được how do I hiện know that tại, I exist? vậy thì chúng ta biết ta Because tồn if I tại thế don't nào? exist in present, Bởi vì nếu chúng ta không tồn tại ở hiện surely tại, I don't thì exist rõ in the ràng là chúng ta past. I không don't tồn tại exist trong in quá the khứ future. và chúng ta không tồn tại But trong tương lai. how do I exist without Vậy thì present? chúng ta sẽ tồn tại như nào So nếu when như you không có go to hiện these tại? kind of details, Nếu như then mà it chúng will help you ta understand đi vào chi that tiết như vậy, all thì these, chúng ta sẽ hiểu like rằng basically this is a dream. nó giống như là It's một so cái giấc easy mơ to rất là căn identify bản. when you sleep and you fall Khi mà asleep and chúng you ta dream ngủ something và chúng ta mơ, that does not exist. Very và chúng ta easy biết to được rằng understand. nó Then không thực very sự tồn easy tại. to say I don't have any attachment to Và whatever chúng dream ta I biết rằng là have chúng ta because không có bất cứ một cái sự because you bám have chấp already identified that as something unreal, something chúng ta not biết được real, rằng something đó là điều không có thật. exists only in your dreams, not Và nó not chỉ real. tồn tại ở trong quá But khứ, trong giấc mơ của chúng ta if thôi. we how do you say accept this is Nhưng mà real, nếu như mà chúng ta dream is not real, but chấp this nhận is rằng real. giấc mơ là không có But thật, then
if you go dissect, nếu if như you mà go chúng detail, ta đi xuống for this world to sâu hơn, exist, nếu mà everything thế giới này we tồn know tại, exists is mọi basically thứ is chúng in ta nghĩ your rằng là dream. tồn tại thực ra là chỉ là in giấc your mơ mind. đỏ, giấc mơ của chúng ta thôi, là As I sản was phẩm của tâm của chúng saying ta 2 mà days thôi. ago, that if you Một take vài out ngày hôm nay, một vài ngày trước đây, from the ice cream, từ cái que taste, kem, cái shape, vị của kem, size, hình dáng que kem, màu sắc của que kem, color, then how do you identify ice chúng cream? ta xác định Because cái que kem là cái gì? we Hình acknowledge. dáng của For example, we say, oh, this is a rectangular, ice cream is rectangular or round or whatever ice cream that is. Then if truly exists, then everybody should see as a round or color whatever. But then nó cùng có hình tướng, màu sắc, one of the simpler way is do the animals, là loài vật. Since we haven't taught them, chúng ta không dạy cho loài vật, do not speak their language or communication skills, do they identify as ice cream? Vậy thì loài vật có xem cái because kem if là it's que truly kem không? that is then because we, bởi vì chúng ta, how to say, for example, name. bởi vì tên, My name is Sakya. That's just a name. I could be anybody, I can give any name I want. For example, even while being Sakya, I have been called Kushe, which is the younger one, or the father. I've been called a friend. I've been called so many things. But then all those things are from a different point of view. People who see me as friend, people who see me as a lama, people who see me as my children see me as a father. So from a different point of view, they are all looking at the same person, but they are all looking from their point of view. So they see a whole different image. So similarly, everything we know as we know, we project that. So when you take out all the shape, size, color, the smell, everything out, then how do that things exist? So these kind of details will help you by understanding. First, if you say, okay, I don't exist, maybe it will be difficult for you to digest that, it will be difficult for you to accept that. But then if you try to see outside, okay, what about the mountain? Okay, that tree does not exist, or the mountain does not exist. There's a huge mountain right there. What do you mean by doesn't exist? But if I bring a small part or a tree or a grab a handful of sand or dust, whatever, soil, if I show to you, I brought the mountain to you, will you identify this as a mountain? No, this is not mountain, it's just a bunch of rocks or sand or whatever it is. You will not say this is, oh, Rinpoche brought the mountain into my house. No, you will say, oh, Rinpoche brought some sand or stones or whatever it is. So this is not a mountain. So if that is not a mountain, then the mountain also, when you dissect, this is a beautiful thing for me. When you dissect the mountain, like each stone, each sand, each dust, each atomic, if you take it out, where is the mountain? The mountain doesn't exist. For a mountain to exist, you need millions and billions of things together. Then it becomes a mountain. So many things has to come together to become a mountain. So as you dissect, then where did the things that we identify as a mountain does not exist, because this is just a name. For it to exist, mountain to exist, we need so many things. So basically, it's a vague information. Mountain is a vague information. If I say Australia, it's a huge place. Là một cái nơi rất là to, rất là lớn. Sydney, Canberra, all so differently, so far away from each other. Rất là xa If I say Australia, everything has to come together. I cannot say, this is Australia. I cannot say point at Sydney say this is Australia. I think Canberra people will be very difficult. Very sad. Canberra. So basically, so this is a vague information. This is, I think, also very important for me. It's a very important information for me to understand.
we understand everything chúng ta hiểu vaguely, mọi thứ một cách rất little là mơ bit. hồ, một chút thôi. Maybe if I show you a picture of kangaroo, oh, this is Australian animal. Nếu như mà thầy đưa bức ảnh là con kangaroo ra thì các bạn sẽ nói ngay đây là con thú của Australia. So this kind of information really helps me to understand this. Có thể hiểu được. This is also a method. One must also understand this is a method to get rid of your để thoát selfish khỏi thoughts, and because cái suy nghĩ ích kỷ của chúng ta. If the mountain does not exist, nếu như mà quả núi không thực sự tồn tại, because when I say mountain, you may think that, I'm not comparing anything to that mountain. Nếu như mà thầy nói về cái núi, các bạn có again, rằng là thầy không if you so sánh try núi. to understand, Nhưng mà nếu mà chúng ta cố gắng you để are hiểu, comparing the mountain. so Even sánh though với there's núi, only, let's say, Mount Everest, there's only one Mount Everest. Chỉ có một ngọn núi thôi. Knowingly or unknowingly, you are comparing the Mount Everest. Because to identify things, you have to separate first. Nếu như mà chúng ta cần Mount phải Everest chúng ta cần phải or tách rời chúng. whatever other mountain, or even not even other mountains. You can just say my house and is separate from my mountain, the Everest mountain. Because you have to separate. You are comparing. You are basically trying to separate your house to the Mount Everest. Because otherwise you cannot identify. You can just go say, planet Earth. Everything is in this one planet. So, everything unknowingly, knowingly, you are comparing. Every time you identify, every time your brain identify or your mind identifies an object, you are basically comparing. Without comparing, you cannot identify. Without separating, you cannot identify. So you basically you are doing, but of course unknowingly, because you think, there's only one Mount Everest, how can I compare? But you are comparing. You are comparing. Even to yourself, you are comparing. You are separating yourself from the Mount Everest. So through this way, you understand that outside things really doesn't exist, because you are comparing. By comparing, then you say, then that shows that without comparing, that does not exist. To able to understand emptiness, one must understand interdependent origination. That is essential. That's the key to understand the emptiness is interdependent origination. Because that's you're depending on each other. So through this way, when you see that outside does not exist, then the question arises, do I exist? Và chúng ta đặt câu hỏi là chúng ta có tồn tại không? When you comparing everything nếu như mà chúng ta so sánh mọi thứ như vậy, finally you comes down, boils down to you, and you say, do I exist? Chúng ta có tồn tại if you do not exist, bởi vì nếu chúng ta không tồn for tại, you to exist also similarly, you need so many things to together. Your hands, your head, your body, so many things have to come together. Then you exist. Và chúng ta tồn tại. And then when you identify that you do not truly exist, chúng ta không thực sự tồn tại, then your egos, your self-clinging, because there is nothing for them to cling on to. Your attachment, you must have something to attach to. Without there's nothing to attach to, there is no attachment. So that's how you. But of course, this is a process. You have to think like this for 1 day, 2 days, and also with. As you are thinking like this more and more, then you will be more easier for you to accept that. For you, how to say, easier for you to believe in that. Because this selfish thought is so strong that many of us we underestimate the power of selfish thought. Đánh giá đúng được so cái sức mạnh của sự ích kỷ. Slowly, but of course it really helps with the belief, with the nó sẽ giúp đỡ được chúng ta. With the how to say, if you have belief in this, then it's much faster. The process goes much faster. If you are just trying to, with so many other things, then it will be much more difficult. But my point is, with belief, then you can, with belief, with the faith, then it's much easier. But not only faith.
faith is mà very không phải chỉ là essential, niềm tin but là rất not là quan only trọng. faith, but with Nhưng mà không chỉ niềm tin. because if you are totally Vì based nếu on như mà faith, chúng ta dựa although trên faith nền is tảng one of niềm the tin, most important mặc dù là ingredients, niềm tin là một but trong if những you're yếu only tố quan based trọng on nhất, faith, nhưng mà nếu mà then chúng ta chỉ dựa vào niềm tin also how to say faith can also change. thì có thể niềm tin But cũng có thể thay with đổi. understanding, Và với sự then hiểu you biết của become a chúng much ta, your faith has much stronger niềm base tin to của chúng ta sẽ có một cái nền tảng mạnh mẽ strong. hơn. So that's how how do you say it? Although your mind does not have any shape, Do vậy là tâm size, của chúng ta thì color, không có bất cứ một or hình any tướng, một form, hình dạng, but có một màu sắc nào, kích thước nào. as just like your Giống physical như body là to cơ thể be vật lý good của at chúng something, ta. or to as the sports or work or whatever Nếu mà chúng ta chơi thing thể you are thao doing, là chúng ta đi you làm, need to practice. chúng ta cần phải You thực cannot hành. just do once and say Nếu mà chúng ta không I'm chỉ a làm một lần professional or và chúng I'm ta good nói at rằng this. chúng ta là You người have chuyên to nghiệp do it hoặc chúng ta rất one giỏi về day, điều này. week, months, Trên thực tế là years. chúng You ta have to cần phải practice. thực Then hành you đi, thực become hành lại, good at làm something. hết tháng này đến năm Similar, khác because thì chúng ta your mới giỏi mind được. get used to Và this. tương tự như vậy, Similarly, và tâm thức của chúng ta là quen với việc đó. your mentally, you Và also cái need tâm thức của practice. chúng ta, cái You tinh cannot thần của just chúng say ta cần once phải thực hành. and then Chúng ta không thể nói một lần you can get rid of your và attachment. chúng ta có thể từ bỏ được tất You cả. need practice. Chúng ta Exactly cần same phải as thực your. hành. So that's why Tương tự như try là cái thân vật lý của to chúng ta be more cần phải thể dục. also your surrounding supposed Và to cái you're trying môi to trường keep. I used to xung quanh think của chúng what ta, difference does it make? Everything is mind. What difference mọi does it thứ make mà chúng ta whether you nghĩ rằng need là của chúng ta, you need to surround you with the chúng ta compassion, cần people. phải If you are very có cái surrounded lòng từ by bi với tất cả kind những thứ people, xung quanh good chúng people, ta. you are Chúng ta naturally phải cố gắng tử become tế more với tất cả kind mọi and người. more soft. Chúng If ta you always trở nên nhẹ surrounded nhàng by hơn với mọi all người. how to say fighting and screaming and Nếu yelling, như mà you chúng ta also cứ suốt ngày đánh nhau, cãi naturally nhau, mắng tend to chửi become nhau that kind of person. So thì chúng ta chắc chắn là không muốn I trở used to thành những think, người như thế if it rồi. is only mind, what difference does Và it như make? vậy thì But then, mọi thứ đều do tâm của chúng ta quyết định. Long time ago, I was with Cách đây không lâu a thì group thầy đã of friends. They all smoke, they all drink, and I was younger. Khi mà tôi gặp các đạo And sư của I bạn don't của thầy, drink, I họ don't đều smoke. uống, họ đều So, hút thuốc. Nhưng mà thầy I thì là người felt trẻ hơn. I am the Thầy cảm thấy wrong rằng one here. thầy là When người I was không there. phù hợp ở đây, You không know, phù hợp when I ở chỗ was with này. the group, everybody is Khi mà smoking, thầy drinking. ở trong I cái nhóm felt mà I ai am the cũng one hút who's thuốc lá, ai not uống right. rượu, thì thầy là người all không hút together, hút they thuốc all lá, uống smoking. rượu. Thì They thầy nghĩ also rằng là feel thầy it không phải là người feel phù hợp ở awkward. đây. I also feel a little bit awkward because I don't Thầy cảm drink. thấy rất là they ngớ ngẩn khi mà ở just đây. have something, because they don't feel comfortable. So they give me juice or they give me Bản some thân water họ or cũng cảm thấy something. không thoải mái. But basically, Họ then I realized that what is họ the meaning of surrounding. Because họ đưa cho thầy nước quả. it was a scary moment for me also. When Bởi vì thầy after bản thân thầy when I cũng thấy went rất là home, sợ hãi. I was trying to understand the Thầy cố situation gắng today, để hiểu được cái and tình then I huống ngày hôm realized nay, it ngày is hôm not đó. my fault. Vậy thì I'm not thầy hiểu rằng the wrong one. đó I không don't phải là lỗi smoke, của thầy. but because of that, Nhưng mà bởi vì how to là say, you felt like, oh, I am the one who's bởi done the vì wrong one. thầy I là should be người smoking or drinking because then I can be người in không that phù hợp ở group. đây. Thầy nếu mà Then tham gia cái nhóm này thầy phải this hút is thuốc lá, uống now rượu. I understand the Và bây meaning giờ of the thì thầy surrounding. hiểu cái ý Why nghĩa của Buddha môi said, trường xung try quanh. to keep a Tại sao chúng ta lại cần circle of friends. phải giữ một So, cái vòng bạn bè because tử you tế, will vòng bạn always, bè tốt. Go to these kind of things. So Nếu như basically, mà chúng ta đi đến những nơi như vậy, surrounding is important. cái môi trường rất là quan trọng. I do not mean to say that Bởi vì you tôi must không nói rằng là understanding thầy không nói that rằng is là not chúng ta cần important. phải hiểu là môi trường là rất là quan Through trọng. that kind of understanding, Bởi then vì you thông can, qua cái việc hiểu như vậy you're much more capable of thì chúng ta có đủ năng lực dealing with this kind of để situation. đối mặt với những tình huống như Without vậy. understanding, then Nếu như mà không unknowingly hiểu những tình huống you như may vậy, make mistakes, but thì chúng ta có thể phạm lỗi. with understanding, Và the với những chance sự of you hiểu making biết như mistakes vậy is much thì less. cái nguy So the cơ mà point is phạm lỗi nó ít hơn rất that nhiều. with understanding Và với cái sự and hiểu then biết, with the how to say, you can build conviction. You chúng then ta có believe thể the tạo conviction ra stronger. được cái Then you can go sức ahead mạnh của chúng and ta. practice, and then Và chúng you ta có will thể have a thực much hành. more. Và And chúng you also ta this same meaning tương what tự you như understand vậy, khi now mà if chúng you ta practice hiểu, from chúng ta thực hành down the line or after a while, you will see the more sẽ same thấy word, same meaning. You vẫn will là see những ngôn more từ đó, meaning. vẫn You những will lời see lẽ because ở now trong you nghị are quỹ going đó, into nhưng depth. mà chúng ta thấy You're going nó into có ý depth. nghĩa sâu sắc First hơn. glimpse, you Khi will mà only lúc see đầu thì certain chúng ta part. chỉ thấy một Second phần, thing, then lần thứ hai you will also then thì chúng ta cũng thấy see một phần more thôi. and more Nhưng mà deeper into càng ngày khi so mà chúng ta càng that thực is hành thì chúng ta sẽ important. hiểu
thấu đáo ý nghĩa của nghi quỹ hơn. After seeing all the Và sau khi mà thấy rằng tất cả mọi sự vật và hiện tượng, all phenomena in tất this cả mọi world hiện is tượng the trên true thế nature giới of all the này, phenomena is bản chất thực emptiness. sự của So nó you là do a tánh short không rỗng meditation ràng. on Thì bây giờ chúng ta thiền ngắn về tánh không. Emptiness in your mind, the Tánh understanding không that the true ở nature of trong everything is tâm not của chúng ta, the sky hiểu is rằng bản empty, chất của mọi thứ không phải the là bầu ground is trời là empty. rỗng That ràng, not that không physical phải empty. là mây Physical là rỗng emptiness has ràng. Đấy là nothing những to do sự with rỗng ràng về mặt vật chất, về mặt vật lý. emptiness that we are talking about. Chúng The ta nói về emptiness sự that we are rỗng talking ràng about is về mặt in your mind. It's tinh thần, your về mặt tâm thức. understanding the true nature. Chúng Only ta the hiểu được bản understanding. chất của mọi sự Because vật if và you hiện say tượng. the outside does not Bởi exist, vì khi mà chúng ta then nói những vật bên ngoài không thực sự hiện you hữu, will say the tree does not exist. chúng Then ta you, nói rằng là cái or cây the không wall thực sự does tồn not tại, exist. Then you will be starting to cái bức tường không thực sự tồn tại. Over the wall. So wall exists. Cái bức tường but tồn tại, over only for the namesake. vì cái Outside, vì but chỉ vì then là cái tên understanding mà người that ta gán truly cho nó thôi. Chúng ta hiểu được bản chất thực sự. The essence basically, true nature of all the Chúng ta phenomena hiểu is được empty. bản So chất thực that's sự we have to của mọi meditate sự vật on và that. hiện tượng. Các bạn đạo hữu Việt Nam sẽ có nghi quỹ sau, nghi quỹ đang chưa được dịch ra tiếng Việt. Các đạo hữu có thể nhắn cho Trương Bồ Đề để Trương Bồ Đề gửi cho các đạo hữu nghi quỹ tiếng Việt. Chúng ta thiền ngắn. Tara jizun rume tuki chana shwa, imam tuki chana jisun yukona sabi diwa na riba da chanyi taba jayasan jizun rume tuan diba nyawa chinyana dombe bara. Through this way you have received the red Tara's mind blessing. All the negative deeds which you have accumulated through your mind is now purified, and now your mind is as pure and as powerful as the red Tara's mind. Giống như tâm của Đức Hồng Độ Mẫu Tara. Now the conclusion part is to bây giờ chúng ta đến phần kết hành, phần kết thúc. Chúng ta hướng nguyện tất cả những giới nguyện mà chúng ta nhận cái quán đảnh này, và chúng ta cúng dường Mạn Đà La tạ ơn, và cuối cùng là chúng ta hồi hướng. Chúng ta làm bản lời đạo sư. Kazawa Teda Damje Dagi Gi Makina just no some level to be Karin Taragi and me them and Rajim Borajo Bomeo Chúng ta cúng dường Mạn Đà La để tạ ơn đạo sư đã ban quán đảnh cho mặt đất được tịnh hóa bằng nước thơm và trải đầy hoa trang hoàng quanh núi Tu Di, tứ châu cùng nhật nguyệt. Con quả thành cõi Phật và dâng cúng dường, nguyện hết thảy chúng sinh thọ hưởng cõi tịnh độ này. Om Guru Buddha Bodhisattva Saparivari Tuje Drove Dendo Jesu Zo Jene Jingi Lado Zo Deda Mendo Duma Zo Loben La Lilon Jino Jebene Jajena Shela Lonjo Do Zo Nyambe Gwane De Jende Jan Le Zom Lenje Do Zon Wara Jo Dene Zamde Da Do Jela Dane Bola Yege Lomara Zon Da Jaye Jane Jedo Zo Dene Zamde Da Do Jela Dane Bola Na Yege Lomara Zon Da Jaye Jane Jedo Zo Dene Zamde Da Do Jela Dane Yege Lomara Zon Da Jaye Jane Jedo Zo. Through this way we have completed the Tara's initiation. Ngài chấp nhận con làm đệ tử. Như vậy đến đây là chúng ta hoàn thành cái phần quán đảnh Hồng Tara. I want to say that normally I try to ask people to practice two things. First thing is to have a good balance in your life. Sự cân bằng trong cuộc sống của chúng good ta. balance meaning
sự cân bằng tốt, một cân bằng tốt trong cuộc sống của chúng ta có nghĩa là như nào? Có nghĩa là cuộc sống của chúng ta có cái sự cân bằng cuộc sống và công việc. Chúng ta cố gắng cân bằng để làm tốt cho cái cơ thể của chúng ta và tinh thần của chúng ta. Cái việc mà tập thể dục quá nhiều thì cũng không tốt cho cơ thể của chúng ta. Tương tự như vậy, nếu mà chúng ta cầu nguyện quá nhiều, tụng nghi quỹ quá nhiều, thì về mặt tinh thần cũng không phải là tốt. Như vậy là chúng ta cần phải có sự cân bằng về công việc, cân bằng về gia đình, cân bằng về việc cầu nguyện thực hành. Chúng ta luôn luôn phải cố gắng có một cái sự cân bằng tốt trong thân, trong tâm, trong công việc, trong cuộc sống của chúng ta. Bởi vì cái gì mà quá nhiều, bất cứ một cái gì mà quá nhiều thì cũng không phải là tốt. Quá nhiều thuốc cũng không phải là tốt. Quá nhiều tình yêu cũng không phải là tốt. Quá nhiều thức ăn không phải là tốt. Nói tóm lại là cái gì mà quá nhiều cũng không phải là tốt. So you have to find vậy chúng a ta good cần phải balance. tìm một cái And sự cân bằng. Và thứ hai, very simple, điều rất là đơn giản, yet very nhưng mà powerful, rất là very mạnh powerful mẽ. tool that I feel we Mà can thầy use cảm to thấy make chúng our ta có lives thể more làm cho meaningful cuộc and sống more của chúng better ta có and ý more nghĩa hơn, easier. tốt đẹp hơn và Is dễ to dàng hơn, practice acceptance. là thực hành cái sự Acceptance is chấp nhận, sự some biết powerful đủ. tool. Và cái việc mà chúng ta biết đủ, chúng ta chấp nhận ấy, thì nó sẽ làm cho cuộc sống của chúng ta nó rất đơn giản hơn rất nhiều, dễ dàng hơn rất nhiều. Và đây là một thứ rất là mạnh mẽ. Khi mà chúng ta chấp nhận, chúng ta biết đủ, thì chúng ta your mind will be more cái tâm calm, của chúng ta sẽ because trở right nên now an we bình are hơn, not an calm tĩnh hơn. because our Bây mind giờ is cái tâm thức của chúng ta thinking không about được the future. bình an, bởi vì chúng ta luôn luôn nghĩ về tương lai, chúng ta luôn luôn nghĩ về Future, quá khứ. mostly future, but also Phần lớn là chúng ta nghĩ về tương lai, nhưng mà cũng có nghĩ về quá khứ. Chúng ta nghĩ về tương lai như cái ngày mai chúng ta sẽ làm cái gì. Tâm của chúng ta luôn luôn vươn lên tương lai, và chúng ta luôn luôn tưởng tượng, chúng ta suy nghĩ. Nhưng mà nếu như mà chúng ta chấp nhận nó, chúng ta mang cái tâm của mình quay trở lại với hiện tại, và tâm của chúng ta sẽ trở nên thư giãn hơn, thả lỏng hơn, an tĩnh hơn. Bởi vì khi mà chúng ta nghĩ về tương lai, chúng ta sẽ luôn luôn có một cái sự nghi hoặc, có một cái sự kỳ vọng, và chúng ta sẽ không có thể an trú trong hiện tại được. Và khi mà chúng ta an trú trong hiện tại thì chúng ta sẽ an tĩnh hơn, bình an hơn, an lạc hơn. Everything becomes much more clearer. Mọi thứ đều trở nên rõ ràng hơn, trong sáng hơn. Right now, again, nếu không có thì ngay bây giờ thì mọi thứ mà chúng ta làm, chúng ta hiểu một chút ở đây, một chút ở kia, mọi thứ nó đều rất mơ hồ, và chúng ta đi qua nó, thực hiện nó. Kể cả chúng ta có nhìn thấy ngay lúc này, chúng ta có thể nghĩ rằng cái thời điểm hiện tại này, khi mà chúng ta nhìn thấy mọi người, nhưng mà tâm của chúng ta, whatever your mind bất cứ wants cái gì mà tâm của chúng ta muốn nhìn thấy, you are only registering those chúng ta chỉ tập trung vào việc đó thôi. Color, cái màu sắc đó, cái hình tướng đó, your eye can, I mean, the image can, cái hình ảnh có thể xuất hiện tất cả mọi thứ. When you start, that nhưng carpet, mà khi mà chúng ta nhìn thấy cái thảm kia, that fan, only when you start to notice, then you are registered. Otherwise, thì chúng ta mới thấy được điều đó. Although you can see everything, và mặc dù chúng ta but thấy your mọi mind, thứ, wherever nhưng mà tâm của it chúng wants to ta nó không concentrate, trụ vào đó, only nó không tập those trung things vào you đó. are registering. Chỉ có những cái thứ mà tâm của chúng ta trụ vào đó, when you chúng ta mới thấy được you are nó. driving hundreds of kilometers, you are not going to, register, this tree, that house, that, you are not going to do that. You only say, that big house, or that beautiful place. Only few things you will register. Otherwise, although you are seeing everything. Mặc dù là chúng ta thấy tất cả mọi thứ. How do you say? You are whichever you want to register. Bất cứ một cái thứ gì mà chúng ta muốn, chúng ta chỉ ghi lại những thứ đó mà thôi. But by accepting these things, bởi vì then thông qua you việc become chấp much nhận, more humble. Chúng ta luôn luôn trở nên khiêm much tốn more, hơn. How do you say? Your mind can go into deeper. Cái tâm thức của chúng ta có thể đi sâu hơn. Our mind is like an ocean. Chúng ta quan tưởng là tâm của chúng ta giống như là một đại dương. Without any wave. Đại dương thì không có sóng. Wave. Some đại dương could thì be rất là phẳng big lặng. ones, could be small, but anyways, never still like this. Always some kind of a wave is always little bit is always going on. And you may think, my mind is too wild. Always, wave is something like different
thoughts, small thoughts. Có thể là có một số suy nghĩ này kia. This and that. So many different thoughts are going Có rất on nhiều suy on nghĩ your mind diễn all ra the trong time. tâm của chúng ta And you may luôn think, luôn oh, diễn I ra. give up, I cannot do this, I Chúng cannot ta không thể làm được việc concentrate, này, không thể it's làm được too việc much kia. for me. Có quá nhiều thứ đối với chúng ta. Then as you calm down, Và as khi mà you, chúng ta because bình you are tĩnh only trở lại, thinking vaguely, you're chúng only ta seeing thông everything thường thì vaguely. chúng ta When you try to nhìn thấy dissect, mọi when thứ you rất try là to mơ understand, hồ. when you Chúng try ta to cố bring gắng your mind hiểu to được mọi present, thứ. when you try to Chúng ta cố gắng be mang in cái the tâm thức present, của chúng ta or quay trở lại try hiện to be tại. keep your Chúng ta mind on a cố still, gắng hiểu được, on chúng an ta cố gắng object. giữ cái That's tâm của when chúng you ta are bình tĩnh. bringing. Because what is the one of the there are many benefits Bởi of vì có rất keeping nhiều your cái lợi mind lạc on an để object. giữ được cái tâm thức của chúng When you ta try to keep your ở mind trong on giây an phút object, hiện tại first và thing is bình that tĩnh, you are an lạc. bringing the concentration into Bởi vì one khi mà thing. chúng You ta are tập not trung vào một thinking thứ, about chúng you're ta not không suy nghĩ, doubting, you're chúng not ta không nghi hoặc, hoping, you're not chúng ta không kỳ vọng. you're not mind is not thinking about the Tâm của future. chúng You're ta thinking không nghĩ about vào tương now. lai, tâm của chúng ta chỉ nghĩ Or vào this lúc này object. thôi, So vào đối tượng này your thôi, và mind vật thể becomes này much thôi, more và vấn đề calm. này thôi, thì It's tâm not của chúng ta sẽ trở nên bình tĩnh agitated or hơn. anything like that. Nó không bị So kích it động. much more become calm and more Và tâm của relaxed. chúng ta được Then thả lỏng, thư giãn hơn. how do you say? It's like a horse, Nó giống như là một con ngựa. It's a wild horse you Nó cannot giống như ride. là một con ngựa hoang, chúng ta không thể cưỡi Whoever được. owns horse, whoever know a little bit about horse ngựa, will chúng ta know hiểu that về wild horse ngựa. you cannot Con ngựa just hoang thì put chúng ta không thể this thing and nhảy lên để start cưỡi to nó ride được. it. You cannot do that because Chúng ta then không thể làm thế được. the horse will be going Bởi wherever vì it con wants to ngựa go. nó có thể You đi will bất not cứ have nơi nào any mà nó control muốn, whatsoever. và chúng ta sẽ không kiểm soát được nó. First you have to control the horse, chúng ta and cần then phải kiểm only soát con ngựa you trước. can Sau go đó wherever, thì because chúng ta then you mới có can thể đi then đến you are những nơi mà using the mình full muốn. power of the Bởi horse vì khi mà to mình không wherever you có want đầy to go. đủ So cái similarly, sức mạnh để first kiểm you soát have to con ngựa, understand your mind, trước tiên là chúng ta and cần phải hiểu cái you tâm have to của bring mình. your mind to one Chúng place, ta and mang cái then tâm của chúng mình quay trở lại giây using phút the hiện full tại. power of the Và mind, chúng ta and then dùng tất cả những you cái sức can mạnh của tâm. try to think Và about chúng ta cố gắng the present, an trú trong giây phút hiện tại. interdependent origination, Chúng ta and hiểu all về these things you lý can do much more nhân duyên, better. duyên So khởi, thập nhị nhân duyên. with the power of this, then you Với are cái năng lực như basically vậy, acceptance. chúng ta phải Then biết chấp nhận. it is, I mean, it will solve so many of our problems by Có thinking rất about nhiều our vấn đề present. của chúng ta có And thể được also giải quyết basically nếu như mà chúng ta biết chấp nhận. acceptance. By accepting my, Và thông qua for cái việc example, chấp nhận như vậy, always give example luôn of yourself. Chúng ta hãy đặt You could ví be dụ với reading chính bản about thân mình. the philosophy, different philosophies, Chúng ta có different thể nghiên cứu understanding. các loại triết If lý, you triết are học khác projecting nhau. all those different Nhưng mà chúng philosophies, ta different phóng teachings chiếu tất cả on những cái triết học others, đó và you may người khác. know many things, Chúng ta sẽ có but thể it biết will được not rất going nhiều to change thứ, you. nhưng mà chúng ta không It's thay đổi not chính going to bản thân affect mình. you, your life, your decision, your way of không thinking ảnh is hưởng not đến going to chính bạn. change any of those. Chúng ta sẽ không thay đổi được. You're watching a movie. Như giống như You chúng ta watch xem a một movie, bộ phim. I like the movie, it's very nice, very Chúng ta nice. rất thích After bộ you phim finish này, the bộ movie, phim you're rất not hay. going to change your life Nhưng mà because of the sau cái movie. bộ phim đấy thì chúng ta chẳng thay đổi gì cuộc sống của chúng ta cả. Chúng ta vẫn Similarly, giữ cuộc sống của chúng whatever ta như vậy. we have Tương tự như vậy, great masters, chúng ta great có những bậc đạo teachers, sư rất là but vĩ đại, có as những long giáo as pháp rất you vĩ are đại. not Nhưng mà nếu như chừng nào mà chúng ta vẫn không basing those examples on yourself, dùng những cái bài học đấy áp dụng vào chính chúng ta, thì chúng ta sẽ you may không understand many of those things, you may chúng ta sẽ không thay đổi, know chúng many ta sẽ of those không things, có but tác dụng gì cả. literally you Chúng cannot ta có change thể anything. biết rất nhiều giáo pháp nhưng mà chúng ta lại không thay đổi bản thân mình gì cả. Because I've seen many Thầy thấy many rất nhiều philosophers rất who nhiều are các great nhà triết học, philosophers. rất nhiều nhà triết học vĩ đại. But Triết gia triết học vĩ đại. when you see how they live, Nhưng mà chúng ta xem cách họ sống như all thế their nào. philosophy, very Tất is cả all những the cái triết philosophy lý của because họ. they are always, I believe, because they are Thầy only projecting outside. Họ Others, luôn luôn phóng other chiếu people ra are bên going ngoài, through họ luôn suffering. phóng Other chiếu với những people người have khác. attachment. Other people, Họ luôn luôn nói rằng những người khác có then sự it phạm chấp. doesn't change you. But Nhưng mà if it bản doesn't thân họ change thì you, không hề thay đổi một chút nào cả. then what is the meaning of all this? Vậy thì tất What is cả the cái purpose of giáo pháp sitting của họ, like tất this? cả Or những what cái is the triết lý của purpose họ có of giá learning trị all gì? this? To help you. Tất cả những cái At mục the đích end của of the họ day, việc to học help giáo you. pháp để làm gì, học triết lý để làm gì? Again, these Lại are một lần all nữa thì methods. đó tất cả những điều đó Methods đều to là help phương you pháp thôi. be Mọi cái better, giáo pháp be, đều là phương pháp để trở nên tốt đẹp understanding hơn, more, để hiểu understanding your life. và hiểu cuộc đời của mình. Based on yourself, Và whatever dựa trên cơ sở example của chính bản thân mình. you try to try to Khi understand mà on the chúng ta cố philosophy gắng part or hiểu whatever it cái is, triết lý của cuộc try to sống, example on chúng ta yourself. hãy áp dụng vào chính bản thân mình. That will be literally, because then it's personal. Bởi vì đó là Then vấn it đề rất là becomes cá nhân, personal. Then it vấn đề cá becomes nhân. more
important subject. Và điều đấy If you are rất quan trọng. if you are keeping yourself Nếu như mà chúng from ta others, giữ bản separate thân mình from others, all tách those rời people khỏi are những người khác, thinking attached, self-help, chúng ta nghĩ attachment, rằng là this chỉ có level of những người suffering, khác this mới ích is kỷ, not mới you are bám not chấp going to thôi. change Còn literally bản thân anything ta thì to chẳng có thay đổi gì cả. Then how to say, I find that how to say, such a waste of our, Thì đấy là một our sự energy. lãng phí But năng so lượng của chúng if ta. you are Và như basing vậy, nếu như everything mà on mọi thứ của yourself, chúng ta áp dụng vào chính bản then thân mình, then you will see a whole different thì chúng ta sẽ thấy được new cái sự khác biệt rất là lớn. deeper meaning Chúng ta sẽ of thấy all được these cái teachings. hàm ý rất là sâu sắc I của can tất cả giáo guarantee you, pháp. you Thầy will có see a thể đảm whole bảo với điều different đó với new quý world vị. of Buddha's Các bạn teaching. có thể sẽ thấy được Because cái then it becomes cấp độ personal, khác then it của giáo becomes pháp của Đức Phật. more immediate, then it Vì becomes khi đó more thì chúng ta ngay lập tức chúng ta sẽ how to say, thấy more to yourself. So then that cái is giáo pháp very này là dành important. cho chính bản thân Once bạn. you do Điều đó là that, điều rất then quan trọng. Khi how mà to chúng say, ta thực hành như vậy, the true meaning of the Buddha's cái ý nghĩa teaching, thực sự you của will giáo be pháp của much Đức Phật closer to that sẽ cảm thấy than rất là gần just gũi với chúng learning as a ta. Và philosophy khi mà or chúng as ta just thay vì là chúng ta chỉ học triết lý, understanding some học triết some học of these mà chúng ta teachings. lại không hiểu được những giáo pháp So, ấy của Đức Phật. Như vậy, but by doing acceptance, thông so qua cái you're việc doing mà all thực those hành, things. chấp nhận, thực hành biết Acceptance is đủ, such a beautiful thing. chấp nhận những We điều will, tốt đẹp đó. for example, we Chẳng will hạn, all die. chúng It ta is tất cả not mọi người a đều sẽ chết. we might die Chúng or ta có thể if sẽ we chết. die. Nếu như mà chúng ta sẽ chết, That is not a question. đó không We phải là will một die. câu hỏi. Chúng ta sẽ chết. 100 years from now, no 100 one năm from kể từ this giờ house phút trước này thì không ai in this trong group, số này của chúng ta sẽ maybe tồn the tại. young ones, maybe, Có but thể là những người rất for còn most trẻ of sẽ the tồn tại. most of the Nhưng mà phần older lớn của people chúng ta here, ở đây, definitely for 100 chúng years from ta now, trong vòng 100 năm nữa thì tất we cả will chúng ta not be sẽ here. không còn tồn tại nữa, không còn ở đây nữa. But we have to accept that. Nhưng mà chúng ta phải chấp nhận cái điều đó. We know that. Chúng ta biết được điều đó. Most important thing is Một cái điều rất quan trọng, điều quan you trọng nhất have all the things, chúng ta ingredients, có or all tất the cả các things cái you nguyên liệu need to understand. mà để chúng ta cần để hiểu. There's Buddha or Đạo any Đức Phật great master, hay whoever là great bất cứ master một or Buddha đấng đạo sư vĩ đại can't nào give you what you don't have. không thể ban cho chúng ta cái mà chúng ta This không information có. was also very important for me. Cái thông tin này It's rất là such a quan big trọng đối moment với of các my bạn. life. Đây là một điều rất là quan trọng. They can't give you Họ what you không don't thể have. đưa cho các bạn những What điều they mà are các bạn doing không is có được. giving Cái you mà a chance to họ understand đưa cho các yourself bạn, what you đấy là have. đưa cho các bạn cái cơ So if I hội try để to hiểu teach chính you bản how to thân cook mình. Italian food Và or Chinese food or mà whatever các bạn it có is, thể tìm hiểu để nấu I'm đồ not ăn Trung not Quốc, đồ giving ăn you a Ý. new set of hands. Thầy I'm không not thể đưa giving cho you a các bạn new một set đôi of tay mới. eyes. I'm Thầy not không thể đưa giving cho you a các new bạn một brain. đôi mắt mới. I'm Không thể just đưa cho các letting bạn you một bộ know não mới. with your body you can Thầy make không all thể đưa those cho các bạn một cái things. gì mới cả mà các bạn phải sử Cooking dụng or chính cơ anything thể của I các try to bạn teach để you, nấu bất for cứ một cái điều example, gì mà thầy or dạy các pottery bạn. or whatever it is. Thầy hoặc là làm I'm gốm. not giving you anything new. Thầy không đưa cho các bạn You một are cái gì mới realizing, cả. I Các can bạn phải also nhận cook thức rằng Chinese, I can các also bạn cook phải hiểu rằng Italian, các bạn I có can thể make nấu this đồ pot. ăn Trung So Quốc, I nấu am, đồ ăn Ý. I'm not giving Các you bạn có thể anything làm new. cái đồ gốm này. So this helps me a lot. Thì điều đó sẽ giúp đỡ chúng ta rất là nhiều. Okay, I always say this. I don't teach. Thầy không dạy. I only share my Thầy experiences. chỉ chia sẻ những cái So kiến what thức của you thầy do mà with thôi. that is your decision, but I cannot teach. Làm gì, I only thầy sẽ không whatever dạy. I thought is Cái mà was thầy- important thầy- for me, điều rất whatever quan I trọng là felt gì? Cái that những mà thứ mà it thầy really cảm helped thấy me to giúp đỡ được cho understand thầy để hiểu Buddha's teaching or được giáo pháp của Đức Phật about this life, và and I cuộc try sống to này. share that. Thì thầy cố Because gắng I chia don't, sẻ với các I bạn. cannot. Thầy không thể. It's difficult for me to say, Rất oh, là when khó people cho say, oh, thầy you're a teacher. khi It's mà difficult các for me to quý vị đạo hữu nói rằng accept thầy that. là đạo sư, Because thầy I là bậc don't thầy. feel I am teaching. I Thầy am không only sharing. cảm thấy thầy là But đạo if sư you bậc thầy. think that Thầy it chỉ will chia help sẻ you, những điều mà thầy hiểu. how to say, Nếu then như mà những it's điều good đó for giúp you. đỡ được cho các bạn, But giúp đỡ được cho các bạn I'm tốt not lên. teaching you anything Thầy new. không dạy cho các That bạn is bất cứ một điều also gì mới cả. such a. Do you understand what I'm Các trying bạn to? có hiểu điều này không ạ? I'm not teaching you anything new. Thầy chẳng dạy các bạn điều gì I'm mới telling you cả. something totally out of this Nếu world. như mà thầy dạy các bạn một cái You điều will gì not mà understand a nó single vượt word ra what ngoài I'm thế saying. giới này thì các bạn sẽ không hiểu được điều thầy nói. Because you understand, Bởi vì các bạn it kind hiểu of proves my point nó that chứng you minh already cho know that. cái quan điểm của thầy là các bạn You hiểu already điều này. know what I'm trying to Các tell bạn you. đã biết But được những điều because thầy nói it's rồi. just like we are seeing everything, là chúng ta but nhìn we thấy mọi only thứ. we only noticing chúng or ta we chỉ only nhận registering thấy in my mind ở those trong things tâm thức which của chúng ta you want to những cái điều mà chúng ta how to muốn. say, register. Đó giống như là So những cái điều mà có you sẵn ở have trong tâm thức của everything chúng you ta.
everything you Chúng ta need. có You tất don't cả have mọi to thứ do mà chúng ta anything cần. new. Chúng ta không cần cái điều You gì don't even mới have to cả. change your clothes. Chúng ta thậm chí là không cần phải thay đổi quần áo You của literally mình don't nữa. have to do anything new, anything, anything Nghĩa to đen thì chúng change, ta không anything. cần phải làm cái gì để thay You đổi. have everything you Chúng need. ta đã có mọi thứ For mà chúng ta instance, that cần. we are stuck
in this ta bị belief bế tắc system. ở trong cái It's like hệ thống niềm tin này. I'm stuck in this football Chúng ground. ta bị bế tắc trong cái câu Oh, lạc I bộ cannot bóng đá go này. outside of this Chúng ta football không thể đi ground ra because khỏi I have to. câu lạc bộ bóng I'm đá playing này. this game or Chúng ta I'm nghĩ living rằng this đây là life, cái and I cannot trò chơi của cuộc đời go của out chúng of ta. this football Chúng ta không thể field. thoát khỏi cái trò That bóng đá sounds này. silly. Đó có vẻ ngớ That ngẩn sounds đúng silly, không? right? Có But vẻ rất ngớ similarly, ngẩn đúng không? we are doing the same Chúng thing, ta exactly đang the same làm những thing. điều tương tự như We vậy trong are cuộc đời của chúng ta. we are stuck. We are imprisoned, or we are. Chúng ta đang This bị is bế tắc trong very cuộc đời much like này. a dream Giống that như là we một cái are giấc mộng của chúng stuck ta. in this Chúng ta bị bế this tắc belief. ở trong cái hệ thống niềm tin của So chúng ta. through the Do Buddha's vậy teaching, là through từ cái our giáo pháp của Đức masters' Phật, từ các cái lời dạy của các bậc đạo teaching, sư, basically we are chúng realizing ta nhận thức được we điều are đó. basically thinking out of the Chúng box. ta suy nghĩ vượt ra ngoài cái khuôn khổ của chúng They ta. are also showing us there's a Và world cho chúng beyond ta this world. thấy có những thứ Or ở vượt ra ngoài cái thế there's giới something này. that you can also see Và beyond có this những box. thứ mà chúng ta có thể nhìn thấy ngoài cái khuôn khổ phạm vi niềm tin Waking của up, chúng ta. that's what meaning Đó là những awakening. điều mà chúng ta Because I used to say, what awakening? Well, I'm not sleeping. So why am I awake? So this is also a sleep dream. chúng ta Because cần phải hiểu. what is the difference between dream and now? Chúng ta cần phải hiểu cái Without giấc thinking, mơ of course, khác it's biệt big giữa difference. giấc I'm mơ not và sleeping. I thực tế can cuộc see. sống I là can, gì. I can do Chúng things. ta có thể thấy. But you are doing same. When you Chúng are ta đang dreaming, làm những thứ. you are not thinking, oh, this is my dream. I can do whatever I want. I'm just dreaming. You are not saying that. You are not realizing that. When you are dreaming, that is very real. That is the real world that you are living. But of course, when you wake up, then that was just a dream. Only then you realize. Similarly, this dream, everything is imaginary. Mọi thứ đều là tự tưởng tượng. Dream is not real Giấc mơ because không it's phải real. là sự thật. Everything is imaginary. Bởi vì là mọi thứ đều là Because sự everything tưởng is tượng. made up in your mind. Bởi vì mọi thứ đều được tạo ra trong tâm thức của chúng But ta. then this life, this really life that we are cuộc đời living, mà chúng ta đang sống này, everything, this is also anything is imaginary. đều là sự tưởng tượng của chúng ta Because mà the thôi. shape, Bởi size, vì color, hình tướng, form, kích thước, everything màu is sắc, your imagination. tất cả mọi thứ đều là sự tưởng You tượng của taught chúng ta. yourself that is round, that is Đây là square, hình that is tròn, đây là yellow, hình that is vuông, blue, đây là that màu is big, vàng, that đây is là small. màu xanh, Everything đây là has to, been đây là taught nhỏ. you. Everything Mọi is thứ taught các bạn means đều được dạy, imaginary. đều là sự tưởng tượng của các bạn. So then what is the difference Đó between là sự khác the biệt giữa dream and giấc mộng this và life that we are living in? cả cuộc sống mà chúng ta đang So sống. this is also because the how do you identify that as a Làm thế nào dream để is chúng ta something xác is định được đây imagined. là một That's why it's giấc called mộng dream. và đây là sự tưởng tượng It's của not chúng ta. real. But this life is also Cuộc dream sống because này everything is là một imaginary. giấc mộng bởi vì tất You cả have mọi to thứ đều là sự imagine. vọng tưởng. Chúng ta đều là Without tưởng tượng. imaginary, there's Nếu như mà không tưởng tượng there's no understanding. thì chúng ta sẽ không hiểu được. So when you see that, Khi mà chúng ta thấy được điều đó, for that to see, for you to understand that, để you chúng have ta to be hiểu open được điều also. đó, chúng ta cởi mở ra. If you are going there with oh, no, this world exists. Nếu như This mà is chúng ta real. đi This ra is ngoài với một cái tâm thức real. đóng rằng thế giới này hiện Then hữu, no matter, it's like when you put the cup upside giống như down là khi mà chúng ta and when you try to put lật ngược something, cái cốc xuống fill something, you và chúng cannot ta feel cố gắng anything đổ nước because vào cup trong is cái cốc closed. đấy thì chúng ta sẽ không thể đổ nước vào trong cái cốc hút ngược được. To fill your cup, Để mà you có have thể to, đổ nước you vào know, trong cái cốc thì chúng on ta the- phải on the, để ngửa cái cốc lên this direction, and then you và can chúng ta put mới có thể whatever you đổ want. nước vào But trong if cốc you're được. already closed, if Nhưng you mà nếu then như mà there's chúng no ta đã point of đóng learning cái tâm của anything. mình lại, giống như là chúng ta úp Then ngược this cái cốc lại, basically thì becomes chúng ta sẽ không thể entertainment. nhận thức được cái điều gì mới cả. So you have to be open. Chúng ta cần phải But cởi that mở cái doesn't tâm mean thức that của you chúng can ta. anybody Điều này không can có tell nghĩa you rằng là anything tất you cả want. không phải ai cũng có thể nói cho chúng ta You điều gì also- cả. You can put good Chúng things ta có also. You thể can also put đổ bad things những also. thứ tốt và những thứ Then xấu vào that trong cái cốc của where chúng you have ta. to be careful. You Do have vậy chúng ta to cần phải cẩn thận trọng. understand. Và cần phải Only hiểu. then by Và kể checking. từ khi đó, thông qua cái việc kiểm Buddha tra, himself has Đức Phật never đã nói said rằng, Đức Phật this không is bao giờ the nói rằng right thing. đây là điều đúng đắn. I'm only telling you this. I am great. Tôi chỉ nói And tôi là người this vĩ is the đại, right path. đây là những con And đường this is đúng the đắn. only path. Đây là con And đường all duy the nhất. other paths are Và tất cả mistaken. những con đường khác He đều never là said sai that. lầm. He never Đức ever Phật said không that. bao giờ nói như vậy. He said this is what I Đức Phật found. nói rằng là đây là cái con đường mà ta tìm In ra. fact, he said you must first try. You Và must thầy Đức check Phật nói rằng là whether chúng ta this trước is tiên the cần right phải or thử, wrong. cần phải kiểm tra xem nó đúng hay If you sai. think this is right, Nếu như mà chúng ta thấy then rằng nó one là should đúng follow this thì path. chúng ta nên đi theo con đường này. This is also such a powerful thing. Đấy là một cái thông điệp He rất said, mạnh mẽ của Đức Phật. if you think, but Đức of Phật course nói we rằng nếu như humans, mà bạn nghĩ then rằng đây là then con we đường đúng you know và hãy đi theo, we nhưng mà put chúng ta là brands, we con put người. this is the right one. There's Chúng all ta the ngay other lập tức ones. nghĩ rằng đây là con đường đúng rồi. We made that up because Chúng ta quyết định Buddha rất never nhanh. said that. Nhưng mà Đức Phật thì không nói So như these are vậy. important Đây là một điều rất là quan trọng.
things to notice, mà things chúng ta to cần phải chú ý, understand. cần phải hiểu biết, cần phải hiểu. In order for you to understand the full grasp of the Buddha's teaching, if you are not open, if you are not ready to accept, if you are not ready, even though you receive the teachings, if you are not ready to digest those information, those teachings, then one cannot progress, one cannot understand, one cannot grasp the full meaning of these teachings. So these are important to think, đây là một điều, hai điều rất là quan trọng mà chúng ta cần phải ghi nhớ. When you realize khi from mà chúng ta nhận thức được điều yourself, đó từ bên trong của chúng các bạn, thì các bạn sẽ có thể sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. I don't really understand, but I Thầy believe. sẽ không hiểu, nhưng mà tôi tin vào điều đó. People who are born into this kind of thing, then sinh ra trong cái thế giới này, they believe this way. Họ tin vào I điều feel đó sometimes theo cách đó. People who are not born in this kind of like a sinh ra religious family, or trong những gia there đình are tôn far giáo, more chances for them to understand, because then you are curious. You will ask, why should I do this? Why should I do it? Why am I doing it? So you are asking a lot of questions. This is very good. Khi mà chúng ta đặt câu hỏi, Because if you are not asking any questions, but for my teachers, I have schools, I always ask two questions. Thầy có trường lớp, thầy phải luôn luôn đặt hỏi câu hỏi. Thầy luôn luôn phải đặt câu hỏi là các học trò của thầy có đặt câu hỏi không? Nếu mà khi họ đặt câu hỏi thì có hai ý nghĩa. They understand. Họ hiểu. And they are interested. Và họ quan tâm. If they are not asking questions, nếu như họ không đặt câu hỏi, there could be two meanings. Thì có Either thể là có hai tình they huống. don't understand anything what you're Họ không teaching, hiểu gì or cả. they are not interested at Và all. họ không quan tâm gì đến cái So bài the giảng question cả. is more Do vậy important là than the cái câu answer. hỏi Answer là could be quan trọng anything, but hơn câu trả question, lời. I always ask my teachers, Tôi luôn luôn are they hỏi các asking thầy questions? giáo của tôi That là các shows đệ me a tử lot of có things hỏi by if hai they câu hỏi say không? yes, they are asking questions. Họ có hỏi Because câu hỏi. if you say, oh, what kind of answer? Vậy If cái you only câu look trả for the lời answer, là then gì? but question is far more better, Cái câu trả and lời more thì tốt hơn rất meaningful nhiều, for me có ý nghĩa hơn rất nhiều. than the answer. Tức là câu hỏi The có answer ý could quan be trọng hơn anything. rất The nhiều answer so is với not câu trả important, lời. but the Cái question câu is trả lời very không quan important. trọng mà câu hỏi mới là quan So, trọng của người học, câu hỏi của người học. These are the two Thì things: đó là hai điều. balance. Đấy And nhất là giữ acceptance. cân bằng With trong cuộc this, sống, và thứ then hai one là biết can chấp have a nhận. much more better Thì life, chúng ta more có thể sẽ meaningful có một life, cuộc đời tốt more đẹp hơn. compassionate, more Chúng ta sẽ tolerance, từ bi, yêu more thương, bao loving dung kindness. và So these are tử tế hơn I rất believe nhiều. that. Thầy tin tưởng vào những I điều wanted to đó share that with you. và And thầy today chia also sẻ với this các bạn. Và ngày hôm Tara nay initiation, I là also lễ quán received đảnh Hồng và Tara. from my group. My master Thầy group, cũng đã thọ my nhận group từ guru, đạo he sư found this của for the thầy. first psychiatric Thầy certificate. đã nhận And cái then quán I đảnh này shared that từ with đạo you. sư So I'm really happy and pleased. So this Cung way Chương đời thứ also 41. my Và hôm nay program thầy ban here lại in cho quý vị. Siva has also completed. Và And cái I'm so quán đảnh happy đã to hoàn see thành. you Thầy here, and I'm rất là so vui happy to được gặp các bạn ở share đây my và được chia teaching, sẻ cái and giáo pháp also to see the interest, và được to thấy see cái that sự quan tâm, sự thích thú we all have your life, you have your work, các your bạn family, có cuộc đời, you cuộc all sống, took time cuộc to làm việc của understand, mình. you all took Nhưng các time bạn to hãy come cố here, you all gắng để took time, hiểu you basically và tới with đây để such dành thời interest, gian so để thọ nhận which giáo tells pháp. me Thì nó cho that thầy thấy you are willing to các bạn sẵn learn. sàng So để it học gives hỏi. me also Thì nó cũng giúp cho thầy encouragement một cái for sự my khuyến khích, practice sự also. khích lệ đối với sự So thực you are hành của thầy, giving me và các encouragement đạo to hữu do khuyến more khích thầy, practice, khích lệ to thầy be để có thể better cởi at mở my hơn, practice. để có So thể thank thực you hành very tốt much. hơn. Thầy xin cảm ơn tất cả quý vị đạo hữu và thầy hẹn gặp lại quý vị đạo hữu. Thì còn 저는 정말 내가 선배 사실 라싱이 되는 줄 봤는데 저는 개별 잡아서 봤는데 전주 님뭐 영송 현재 돈제 버라쇼 dedication prayer. Chúng ta cầu nguyện hồi hướng công đức ạ. Nương công đức này, nguyện chúng con vượt qua tất cả phiền não và chứng đạt toàn giác. Nguyện con giải thoát tất cả chúng sinh khỏi trầm luân biển khổ của sinh lão bệnh tử. Từ việc được nghe các giáo pháp đại thừa với bất cứ công đức nào con đã tích tập, nguyện mọi chúng sinh thành pháp khí thanh tịnh, có thể nắm giữ các giáo pháp đại thừa. Như Đức Văn Thừa dũng mạnh thông tỏ vạn pháp, và Đức Phổ Hiền Bồ Tát cũng như vậy. Nay con xin nguyện noi theo gương các ngài, thực hành hồi hướng tất cả muôn công đức. Bồ đề tâm vương, tâm tối thượng, tâm vô cùng chân quý. Nơi tâm ấy chưa sinh, xin cho tâm ấy nảy sinh. Nơi tâm ấy đã sinh, xin cho tâm ấy đừng bao giờ thoái chuyển, và mãi mãi mỗi ngày vươn lên cao hơn. Nguyện cho kiến giải quý báu về tánh không phát sinh nơi nào kiến giải chưa sinh khởi, nơi nào đã sinh, nguyện
mãi vươn lên, không bao giờ thoái sụt. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều trọn thành Phật đạo. Chúng con xin tri ân công đức của đạo sư, tri ân công đức của ban tổ chức, và xin tùy hỷ công đức thọ nhận quán đảnh của tất cả các quý vị đạo hữu. Và hẹn gặp lại các quý vị đạo hữu và các đội pháp tiếp theo của pháp hữu Sakya. Hiện nay thì nghi quỹ Hồng Quan Âm đang được dịch, và các đạo hữu nào muốn nhận nghi quỹ Hồng Quan Âm thì xin hãy nhắn tin vào Messenger Chương Bồ Đề. Chương Bồ Đề sẽ gửi nghi quỹ tiếng Việt cho quý vị đạo hữu ạ. Một lần nữa xin được tùy hỷ công đức tu tập Phật pháp của tất cả các quý vị đạo hữu, và hẹn gặp lại các quý vị đạo hữu trong các buổi pháp tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Pasagya bayi dembaye yurjing. Chương Bồ Đề là TR, chương ở trong chương phi ạ. Các quý vị đạo hữu có thể nhắn tin cho chương Bồ Đề và chương Bồ Đề sẽ gửi cho quý vị đạo hữu. Dang gung yang jin le nam ga yam bara jo. Palden Thondrup lama rimbo che da gi ji wo be men de jo ne. Kanjen jembo gone jesu te gozon de gingo drum zang de zon gangre rawe gorwe shinkan de bendang de wa malun jungwe ne chere Yi jabe zide